cây hoa hồng tỉ muội ạ. Cây thì chi chít nụ và nở đúng tầm hoa Tết luôn. Cái hồng tỉ muội này hoa quanh năm nhé, hoa nhỏ bông nhưng mà rất là đẹp, với cả hai nữa là chăm sóc dễ dàng. Các bạn có nhu cầu mà muốn mua hồng tỉ muội rất đẹp như này, số lượng thì còn bạt ngàn rất là nhiều trong kia. Đây, số lượng bạt ngàn rất là nhiều nha bạn nha. Hồng tỉ muội dày răm, nụ sai chi chít luôn, đúng Tết. Thì vui lòng alo thật sớm nhé bạn nhá, một trong các số điện thoại trên màn hình bạn ơi. Cái hàng cây này bền cây, đẹp rẻ và trồng thành thảm hoa hồng rất là đẹp ạ.